Trong đầu tư và đặc biệt là thị trường Forex thì thị trường không hề di chuyển ngẫu nhiên mà mỗi cú spike, mỗi cây nến dài bất thường, mỗi lần giá đánh úp stop loss thì đều có lý do ở phía sau. Và rất nhiều trader rơi vào trạng thái hoang mang quen thuộc, đang vào lệnh bình thường, vẫn cấu trúc đẹp, kỹ thuật không sai, nhưng chỉ trong vài giây thì giá đã quay đầu dữ dội. Lúc đó thì phản xạ đầu tiên thường là mở hàng loạt trang tin tức bên ngoài, nhưng thị trường thì không chờ ai cả. Và đây chính là lý do mà Xnet Terminal cho thấy sự khác biệt. Bởi vì trên nền tảng này, tin tức và tâm lý thị trường không nằm ở đâu xa mà nằm ngay bên cạnh nút buy sell, nơi mà chúng ta quyết định ra lệnh mỗi ngày. Trong video này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mà Xnet Terminal tích hợp các tin tức miễn phí và các chỉ báo tâm lý, không phải để trade theo một cách cảm tính mà để chúng ta hiểu được vì sao giá di chuyển và tránh bị bất ngờ. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Đa phần thì các trader khi mà nhắc đến Xnet Terminal thì chỉ nghĩ đơn giản rằng nó là một nền tảng web để vào lệnh nhanh, gọn và tiện lợi. Nhưng thực tế thì Xnet Terminal được xây dựng như một trạm thông tin giao dịch hoàn chỉnh. Ngay trong giao diện đó thì Xnet Terminal tích hợp sẵn tab tin tức và khu vực tâm lý thị trường, cho phép trader đọc, hiểu và phản ứng với thị trường mà không cần phải rời khỏi biểu đồ. Tiếp theo đây là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà để chúng ta xem tin tức và sau đó là xem các cái phân tích tâm lý thị trường ở trên trực tiếp trên Xnet nhé. Ở đây thì chúng ta sẽ vào cái trang của Xnet. Sau đó thì các bạn để ý này, bên góc bên này sẽ có một cái phần giống như là cái cuốn sách ấy. Chúng ta sẽ nhấn vào đây nhé. Đây thì các bạn có thể thấy nó sẽ hiện ra đầu tiên là quan điểm của chuyên gia phân tích, thứ hai là tin tức thị trường và thứ ba là lịch kinh tế. Lịch kinh tế tức là những cái tin tức liên quan tới thị trường hiện tại và nó sẽ cập nhật ở giống như là ở trên Forex Factory. Và thứ hai là tin tức thị trường thì đây chính là Dow Jones Newswire. Đây là nguồn tin vĩ mô hàng đầu thế giới, chuyên cập nhật các thông tin liên quan đến lãi suất, dữ liệu kinh tế, chính sách tiền tệ và phát biểu của các cơ quan với tốc độ cực nhanh. Và điểm mạnh của Dow Jones không nằm ở phân tích dài dòng mà nằm ở sự ngắn gọn, trực diện và đúng trọng tâm. Đây chính là thứ mà thị trường cần khi mà biến động mạnh. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về tin tức trước nhé. Chúng ta sẽ nhấn vào tin tức thị trường. Rồi các bạn có thể thấy này, nó sẽ phân ra chúng ta các thông tin của từng cặp tiền tệ như là Euro USD, GBP USD, JPY và đô la Index. Sau đó thì ở dưới này nó sẽ có những cái thông tin chính. Ví dụ như đầu tiên là tin của đồng Euro. Nó ký hiệu như này thì sẽ là tin liên quan đến Euro. Tiếp theo là nội dung chính của tin là ECB giữ lãi suất ổn định trong cuộc họp thứ tư. Nếu như mà các bạn thấy cái thông tin này cần thiết và liên quan đến những sản phẩm mà các bạn đang trade thì chúng ta muốn xem thêm thông tin, chúng ta sẽ nhấn trực tiếp xuống này để đọc toàn bộ thông tin của nó. Ngoài ra ở dưới này cũng vậy, nó sẽ phân ra các bạn này. Tiếp theo là đồng CPY và ở dưới nữa là thông tin về Mexico chi tiêu cá nhân so với cùng năm trước tăng lên 1,4%. Đây là toàn bộ thông tin nó sẽ tổng hợp ở đây. Các bạn khi mà cần thông tin gì đấy thì chúng ta sẽ nhấn vào đây để xem ha. Ví dụ những cái thông tin về tổng thống Mỹ thì nó cũng sẽ cập nhật ở đây, kể cả những thông tin về lãnh đạo Nga Putin. Và ngoài ra các bạn muốn đọc thêm cái thông tin khác thì chúng ta sẽ nhấn vào tải tin tức khác. Thì lúc này web sẽ tiếp tục tải những cái thông tin liên quan cho chúng ta tham khảo. Tiếp theo là những cái thông tin về Fed, ECB, AUD, USD, đồng bảng Anh. Rất là nhiều thông tin được cập nhật ở đây. Và tin tức này nó có một cái ưu điểm. Đầu tiên là nó sẽ hiện cho các bạn này, cái thông tin này nó liên quan tới cặp tiền tệ nào. Sau đó là cái nội dung chính của thông tin để các bạn nhìn thử cái thông tin này có đang phải là thông tin mình cần hay không. Nếu như mà cần thì chúng ta mới đọc, còn không thì chúng ta có thể lướt qua. Đấy là cái cách mà chúng ta xem thông tin của F-Street ha. Và tiếp theo sẽ là các cái thông tin về phân tích, hỗ trợ kháng cự. Chúng ta cũng tương tự thôi, sẽ quay lại cái mục lúc nãy và các bạn lần này sẽ chọn giúp mình là quan điểm của chuyên gia phân tích. Và ở đây là nơi mà các bạn có thể tham khảo các cái phân tích vào lệnh của chuyên gia và nó sẽ phân ra từng cái một sản phẩm cho các bạn. Ngoài ra thì nếu như các bạn muốn tìm cố định hoặc là cụ thể một cái sản phẩm nào đấy thì chúng ta có thể tìm kiếm ở đây. Ví dụ mình tìm XAG. Sau đó thì nó sẽ hiện ra bạc này, các bạn có thể nhấn vào đây ha. Và lúc này nó sẽ hiện ra thông tin của bạc.
Và ở một thông tin này thì nó sẽ tập trung vào nhiều góc nhìn kỹ thuật, nhận định xu hướng, giúp cho trader có thêm bối cảnh tham khảo về hỗ trợ, kháng cự, xu hướng ngắn hạn. Nó sẽ đưa ra cho các bạn các cái phân tích và dự báo xem thử nên buy hay là sell, và buy ở vùng nào, sell ở vùng nào, stop loss ở đâu. Và nếu như các bạn cảm thấy thông tin này hữu ích và các bạn muốn trade thì chúng ta có thể nhấn trade trực tiếp ở đây nhé. Khi mà chúng ta nhấn trade thì nó sẽ chuyển qua tài khoản của mình, sau đó thì chúng ta sẽ nhấn giao dịch trực tiếp thôi. Đó là cái tiện lợi của Xnet Terminal. Và ở trên này ấy, nếu như mà các bạn thấy những cái cặp mà nó hiện ra đỏ như thế này, chứng tỏ là nó đang thiên về xu hướng sell. Các bạn có thể nhìn thấy phân tích của nó này. Ngược lại, nếu như mà xanh như thế này thì đang thiên về xu hướng là buy. Chúng ta sẽ nhìn phân tích theo hướng buy nhé. Và nó sẽ đưa ra các cái vùng để buy này, SL ở đâu, sau đó là những cái vùng mà chúng ta có thể chốt lời. Theo thì mình sẽ chia sẻ thêm với các bạn phần thứ 3 là gương soi tâm lý đám đông. Đây chính là phân tích tâm lý thị trường. Và phần này thì nó sẽ giúp cho các bạn biết được là đám đông đang nghiêng về phía nào. Và khi sử dụng Steinman trên Xnet Terminal thì nó sẽ giống như một công cụ kiểm tra tâm lý, không phải là một tín hiệu vào lệnh, sẽ giúp các bạn tránh đi theo đám đông một cách mù quáng. Và lúc này chúng ta có thể kết hợp nhiều yếu tố lại với nhau, sau đó thì mới đưa đến quyết định ha. Và cách để mà chúng ta sử dụng chỉ báo tâm lý thị trường thì đơn giản thôi, các bạn sẽ sử dụng trực tiếp ở trên Xnet Terminal nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vào web, sau đó thì đăng nhập tài khoản của mình vào và các bạn sẽ nhấn cho mình vào cái mục này. Và để mà sử dụng chỉ báo này thì các bạn có thể sử dụng chỉ báo RSI để mà phân tích tâm lý của thị trường. Chúng ta sẽ tìm kiếm cho mình là RSI. Sau đó thì các bạn bật cho mình vào cái chỉ số sức mạnh tương đối này. Rồi, dưới này thì các bạn có thể thấy này, đây chính là chỉ số RSI. Và chỉ số RSI sẽ cho các bạn biết điều gì? Nó sẽ cho các bạn biết hai điều, đó chính là điểm quá mua và điểm quá bán. Và quá mua, quá bán nó sẽ thể hiện được cái tâm lý thị trường là đang nghiêng về xu hướng nào. Ví dụ như nó đang xả mạnh xuống dưới này và chạm tận dưới này thì có nghĩa là thị trường đang có một cái nhịp bán rất là mạnh mẽ. Và lúc này chúng ta phải cân nhắc nhé, nếu như mà bán quá mạnh rồi, đã chạm đáy rồi thì lúc này nó có thể đảo chiều lên. Và ngược lại, nếu như mà nó đang tăng mạnh mẽ như thế này thì có nghĩa là thị trường đang nghiêng về phía buy rất là mạnh mẽ. Nhưng mà chạm vùng trên này rồi thì các bạn cũng phải phân tích thêm để mà đưa ra quyết định vào lệnh. Và cuối cùng là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà để kết hợp cả 3 yếu tố. Đầu tiên là Dow Jones News, thứ hai là FX Street và cuối cùng là tâm lý thị trường. Khi mà bắt đầu trade thì các bạn phải xem thử hiện tại đang có những cái thông tin gì, tin tức gì. Nên đầu tiên chúng ta sẽ xem vào tin tức thị trường trước. Và ở cái mục thông tin tin tức thị trường này thì các bạn sẽ tìm và chọn xem những cái thông tin về những cái sản phẩm mà các bạn đang trade. Mình giả sử nhé, ví dụ như các bạn đang trade các cặp tiền về CPY, đồng yên của Nhật, thì lúc này chúng ta sẽ đặc biệt chú ý vào những cái tin mới nhất của đồng yên. Ví dụ như tin này, CPY BOJ tăng lãi suất và đồng yên hầu như không phản ứng, thì sau khi mà đọc cái thông tin này rồi, chúng ta cần đọc kỹ chi tiết về nó. Xem thử cụ thể trên cái thông tin này là tin tốt hay là tin xấu, có lợi và có hại như thế nào. Sau khi mà đã phân tích thông tin xong rồi thì các bạn sẽ tiếp tục chuyển qua mục thứ hai cho mình. Đấy là mục quan điểm của chuyên gia phân tích, có nghĩa là FX Street. Và tiếp tục ở cái mục này thì các bạn sẽ tìm cái đồng tiền mà chúng ta giao dịch. Lúc nãy mình xem tin về CPY thì tiếp tục bây giờ mình cũng sẽ xem về CPY. Giả sử mình đang trade cái cặp USD CPY đi thì chúng ta sẽ nhấn vào đây. Sau đó thì các bạn có thể thấy này, hiện tại theo cái phân tích và quan điểm của chuyên gia ấy, thì nó đang thiên về xu hướng buy. Điểm vào lệnh, vùng giá chốt lời và SL cụ thể rất là rõ ràng ha. Sau khi mà đã tham khảo xong cả hai cái thông tin này rồi thì các bạn sẽ tiếp tục vào trong Xnet Terminal để mà xác nhận lại xu hướng đám đông như thế nào. Chúng ta sẽ tìm đúng cái cặp mà lúc nãy mình vừa phân tích ha. Mình sẽ tìm ở đây là USD CPY. Chúng ta sẽ nhấn vào đây. Và lúc này các bạn có thể thấy này, hiện tại này, thị trường đang có một nhịp tăng rất là mạnh và đúng với những cái gì mà chuyên gia phân tích. Và các bạn sẽ xem thêm cái hệ thống giao dịch của các bạn, cái kế hoạch giao dịch của các bạn. Nếu như cả 3 yếu tố này đều trùng khớp với những cái thông tin mà bạn đang suy tính thì lúc này chúng ta có thể quyết định vào một lệnh buy ở tại điểm này ha. Đấy là toàn bộ cái cách mà để chúng ta kết hợp giữa 3 yếu tố có sẵn ở trên Xnet Terminal. Trên đây là toàn bộ nội dung của mình hướng dẫn cho các bạn về Xnet Terminal. Nếu như các bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn like video, subscribe kênh Xtrading và chia sẻ với nhiều trader khác để không còn bị bất ngờ trước những cú biến động khó hiểu của thị trường nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video chuyên sâu về Xnet Terminal và tư duy giao dịch bền vững.